việc của tôi là những thứ tồi tệ như thế đấy, nhưng mà nó là của tôi. Chào mừng các bạn đến với Zile DIY. Đây là video đầu tiên trong chuỗi series trải nghiệm cùng Zi. Trong cái series này thì mình sẽ dẫn các bạn đi cùng mình đến những cái workshop hay là tham gia cùng mình những cái hoạt động về DIY, về handmade. Mình mong rằng với chuỗi video về trải nghiệm xoay quanh chủ đề handmade DIY này thì các bạn sẽ có thêm nhiều cái gợi ý để thư giãn nè, hay là để khám phá ra một cái khía cạnh mới của bản thân. Và video đầu tiên trong series này thì sau khi lựa chọn rất là nhiều workshop thì mình đã chọn ra workshop Zuka. Thì mọi người hãy xem hết video để xem thử là mình học cái gì ở trong workshop này và trải nghiệm của mình như thế nào nha. Hello mọi người, bây giờ mình đang ngồi cùng với chị Trang. Từ đầu nãy giờ mình vô là mình đi vô thẳng workshop luôn, mình không có gặp được chị Riêng nên mình cũng không có giới thiệu được gì nhiều hết á. Chị giới thiệu một chút cho mấy bạn. Ok, chào mọi người, mình là Trang, mình hiện là founder của Zuka Workshops, là nơi mà cung cấp rất là nhiều các cái workshop nghệ thuật khác nhau để mọi người có thể đến này, thư giãn này, với cả là sáng tạo với các cái bộ môn nghệ thuật ở bên mình. Thì bên mình có cung cấp những cái workshop như là viết chữ calligraphy hiện đại này, rồi tô màu nước này, rồi có thể là thêu dệt và làm hoa tai bằng đất sét, rất là nhiều các bộ môn khác nhau. Lần này mình tham gia thì workshop Zuka đã tổ chức ở đường Đặng Dung, Phú Nhuận, khá là dễ thương, nhìn rất là xinh xắn luôn á mọi người. Ở trong đây thì bán rất là nhiều đồ xinh xinh, nói chung là cái không gian khi bước vào thì rất là ấm cúng và nhìn kiểu nghệ thuật á. Có chỗ để uống nước nữa nè. Bây giờ là gần đến giờ học rồi thì mình thấy mọi người đến khá là đông và gần như là đầy bàn hết rồi. Thì mình thấy mình được chuẩn bị một xấp giấy để tập viết nè, một cái thiệp rất là xinh và một bản mẫu phông chữ hôm nay mình sẽ học. Và điều đặc biệt nhất là cái bút. Cái bút này mình đã nhìn thấy ở trên mạng rồi nhưng mà mình chưa bao giờ đụng vô hết á. Nó rất là hay luôn mọi người, nhìn nó rất là đẹp và thú vị lắm. Và điều đặc biệt là cái ngòi này là cái ngòi khi nhấn xuống thì nó tách ra làm hai, rồi khi viết nhẹ thì nó chỉ là một ngòi thôi. Cái workshop ngày hôm nay ấy, thì nó là về cái bộ môn viết chữ calligraphy hiện đại. Thì cái bộ phông mà chị sử dụng chính ấy, thì nó là cái bộ phông bên chị tạo. Thực ra có rất là nhiều các cái bộ phông cổ điển khác nhau ấy để mọi người có thể viết, thì nó cũng có những cái quy định về cái quy luật khác nhau để mọi người có thể tuân thủ theo chính xác như vậy ấy. Nhưng mà cái workshop mà chị tạo ra ấy, thị thiên về cái hướng sáng tạo nhiều hơn so với cái việc đấy là đi theo các cái quy chuẩn nó quá là khắt khe từ trước ấy. Sau khi chị Trang hướng dẫn cách để viết chữ xong thì tụi mình sẽ tự viết trước, rồi sau đó chị sẽ đến từng người để chỉnh lại sau. Cái này là lọ mực để nhúng vô viết chữ. Mình và bạn đối diện xài chung, nhìn thấy vậy thôi nhưng mà xài đến hết buổi nó vẫn chưa hết luôn á mọi người. Bây giờ mình sẽ thử tập viết trước. Xin lỗi mọi người nha, lúc này mình quay nó bị mờ mà mình không có viết. Mình viết rất là ghê luôn á. Tại vì nó phải có nét đậm, nét mảnh, mà nhìn thấy nét nào của mình nó cũng mảnh hết á, mà nó làm sao á, nó không có giống như cái chữ mẫu gì hết. Nhìn rất là buồn cười, nhưng rất là vui luôn á. Cái này là mình đã cố gắng đè mạnh hơn, nó đã có nét đậm hơn rồi nè mọi người. Đây là nét chữ mẫu siêu đẹp của chị Trang đã đến hướng dẫn trực tiếp cho mình. Nó phải ốm ốm vậy đó. Là mình thấy cái chữ này là mình viết giống mẫu nhất nè. Còn những cái khác nó mập mập tròn tròn sao. Sau đó thì chị Trang sẽ đến hướng dẫn và chỉnh sửa chữ cho từng người. Zile của mình làm về DIY và handmade. Nếu các bạn thích chủ đề này thì hãy nhấn nút đăng ký, nhấn chuông để theo dõi mình nha. Mình sẽ có nhiều video thú vị và hấp dẫn hơn nữa. Tức là cái mà Zuka muốn làm cũng là để mọi người sáng tạo ấy, đấy là truyền cảm hứng về cái sáng tạo chứ không phải là phải cố là phải theo một cái khuôn khổ gì đấy cả. Đấy. Rất là hay mọi người, và mình mới biết thêm một điều nữa là Zuka, nhưng mà đọc là Zuka có nghĩa là lời ru tiếng ca vậy á. Zuka rất là hay. Viết cái này á, thì đòi hỏi phải có sự kiên nhẫn và tập luyện nhiều thì nó mới tốt lên được. Bởi vì là mình phải làm quen với cách sử dụng cái bút đặc biệt đó nè. Rồi mình cũng phải thuộc được cái nguyên tắc
để viết cái phông chữ đó nữa. Bởi vì nếu mà mình không có nhớ cái nguyên tắc, mình không có làm theo đúng những cái điều mà chị Trang đã hướng dẫn á, thì nó sẽ không có ra được cái phông chữ đó, mà nó sẽ biến nó thành một cái phông chữ khác. Nó sẽ không có một cái sự nhất quán từ đầu tới cuối, nên là đòi hỏi tập luyện rất là nhiều. Đôi khi mọi người hay áp đặt những cái quy chuẩn nhất định để mọi người đánh giá cái này cái kia ấy. Chữ này của bạn không đẹp, chữ kia của bạn chẳng ra gì hay như nào đấy. Nhưng mà cái đấy đâu quan trọng đâu, nó thể hiện được cái thương hiệu, cái cá tính của riêng em, cái chất riêng của mình. Đúng rồi. Thì đấy, bảo thương hiệu của tôi là những thứ tồi tệ như thế đấy, nhưng mà nó là của tôi. Hello. Hồi nãy chữ O là nét chữ thứ nhất. Chữ O này mình thấy là đẹp nhất á. Còn đây là nét chữ thứ hai nè. Nhìn rất là đẹp luôn á các bạn. Với cái nét này thì mình sẽ có thể viết được chữ H như vậy. Và đây là nét thứ ba mình được học. Với mỗi cái nét cơ bản như vậy á, thì mình sẽ được ứng dụng vào những cái chữ khác nhau. Mình sẽ tiếp tục luyện tập đây. Không chỉ ở cho cái việc thư giãn và phát triển tâm hồn không, mà nó có mang tính ứng dụng nữa. Chẳng hạn như là viết lách thì nó có thể mọi người ứng dụng vào viết thiệp này, hoặc là thiết kế chữ này. Kể cả việc mình cũng muốn là gọi là sao, là truyền cảm hứng đến mọi người về cái việc đấy. Khi mà mọi người sử dụng được dụng cụ rồi, mọi người viết được một cái phông gì đấy rồi, mọi người cũng có thể là tạo ra một cái phông riêng cho mọi người ấy. Trời ơi, thực sự là nó sẽ rất là nó sẽ rất là thú vị ấy. Ở cái chỗ chẳng hạn mọi người có một cái cái thương hiệu thiệp riêng này, có nhiều người tạo ra các cái phông mà kiểu gọi là trendy, mọi người thích ấy, mọi người bán phông rất là giá rất là mắc. Mình cảm thấy khi mà tập viết chữ như thế này nè thì tập cho mình được cái tính rất là kiên nhẫn, tỉ mỉ, cẩn thận và phải điềm tĩnh nữa. Nghĩa là phải rất là bình tâm ở trong lòng, giống kiểu như vậy. Và sau khi hoàn thành một tờ giấy thì tay mình đã rụng rời hết rồi mọi người. Không thể cầm nổi bút được nữa tại vì gồng dữ quá. Lớp rất là đông và mọi người ai cũng chăm chú để luyện chữ hết á. Có những giai đoạn họ sẽ cảm thấy là ok, cuộc sống của họ có đầy đủ mọi thứ rồi, nhưng mà không nói trước được cái gì cả. Đến một giai đoạn nào đấy xong tự dưng thấy là bị lạc và không tìm thấy niềm vui trong cuộc sống ấy. Nhưng nếu mà mọi người có nhiều các cái điều quan tâm khác nhau, xong rồi thử nghiệm với nhiều các cái bộ môn mới, xong rồi nhiều các cái khía cạnh mới, thì mọi người lại khai phá ra nhiều các cái thú vị hơn ấy. Đúng rồi. Rồi tự nhiên cái cuộc sống thú vị hơn. Đúng rồi. Đây là những cái chữ mình mới tập được nè, chữ D, chữ H và chữ L. Và sau khi được chỉnh sửa thêm một chút nữa, tập tiếp thôi. Khi mà làm dịch vụ với các cái bên thương hiệu, bởi vì bên mình làm với các thương hiệu lớn rất là nhiều, chẳng hạn như Gucci, xong rồi Dolce & Gabbana, xong rồi Chanel các kiểu. Bởi vì những cái thương hiệu mà kiểu high end như vậy ấy, thì họ sẽ có thiên hướng đấy là không in chữ ra thiệp, mà họ sẽ muốn viết tay. Bởi nó phải, với cái cảm giác mà khi mà mọi người nhìn cái thiệp mà viết tay ấy, nó sẽ khác so với cái thiệp mà mọi người in ra để đặt viết thiệp cho khách VIP này, hoặc là vào cái dịp kiểu lễ Tết này, hoặc là Giáng sinh này, rồi Trung thu gần đây cũng thế, tức là đặt rất là nhiều. Đấy, thì mọi người đặt viết tay. Hay quá. Nên là nó cũng sử dụng, ứng dụng vào nhiều thứ khác nhau lắm. Sau cái giờ làm việc mọi người muốn có thời gian thư giãn, và mọi người bị căng thẳng quá thì mọi người qua workshop, mọi người viết, mọi người cảm thấy rất là thanh tịnh và thư giãn. Xong ngoài cái việc mà thư giãn như thế thì mọi người ai mà kiểu muốn chuyên sâu hơn này, xong rồi muốn ứng dụng vào những cái công việc riêng của mọi người liên quan đến thiết kế này, thì mình có thể học sâu hơn không chị? Chị có nhiều các cái buổi về các cái phông khác nhau này, và có cả những cái lớp mà riêng advanced, là lớp nâng cao cho ai mà thực sự là muốn đào sâu cái đấy. Khi mọi người bắt đầu làm quen với cái viết chữ này ấy, thì có lẽ sẽ hơi lạ lẫm, nhưng mà nó rất là thú vị. Bây giờ là đã 1 giờ rồi và mình đang học những cái chữ cuối cùng ở trong bảng chữ cái. Và mình nghĩ sau khi học xong hết thì mình sẽ được viết chữ lên trên cái tấm thiệp xinh xinh này. Thì mình đã thử viết tên mình lên, Zile DIY. Thấy khá là ok. Mọi người có thể đến để thư giãn, để rủ bạn bè, rủ gia đình của mình đến. Thì nó rất là, mình cảm thấy nó rất là kết nối với mọi người. Có thể biết thêm một người lạ, hay là kết nối với những người thân quen với mình rồi hôm nay mình cũng được kết nối với chị Trang nữa. Mình biết thêm một người rất là tuyệt vời luôn. Mình mong là các bạn có thêm một gợi ý nữa để cho cái cuộc sống mình vui hơn, một ngày của mình vui hơn. Biết đâu được khi các bạn xem cái video này rồi các bạn đến Yuka
thì các bạn có thể biết được thêm một cái tài năng mới của mình, hay là có thêm cái ý tưởng cho kinh doanh của mình chẳng hạn. Thì mong rằng nó hữu ích cho các bạn và mong rằng các bạn đã biết thêm một điều mới. Mình đã nhờ chị Trang viết giúp mình trên cái thiệp. Mình không có tự tin lắm khi viết mà không có dòng kẻ, không có đường lề để mình men theo á. Mình để làm thôi. Chắc là viết delay này á, viết ngang rồi một dòng xong rồi DIY ở dưới. Em cảm ơn. Mình đã tự viết một cái thiệp khác nhưng mà mình viết, trời ơi, không đẹp một chút xíu nào mọi người ơi. Cảm ơn các bạn rất nhiều đã theo dõi cái video này và chúc chị Trang và workshop Yuka ngày càng phát triển hơn nữa và ngày càng mang thêm nhiều giá trị cho mọi người. Nói chung là càng ngày càng phát triển, Cảm ơn nhé, cảm ơn em, xong rồi cảm ơn mọi người. Xin chào. Xin chào. Nếu các bạn thích chủ đề này thì hãy nhấn nút đăng ký, nhấn chuông để theo dõi mình nha.